Chào mừng mọi người trở lại với podcast của mình. Khi chúng ta nghĩ về những chiếc Boeing 747 phục vụ cho chính phủ Hoa Kỳ, hình ảnh đầu tiên hiện lên luôn là chiếc Air Force One lộng lẫy màu xanh trắng. Nhưng có một chiếc Boeing 747 khác, bí ẩn hơn, quan trọng hơn, các kịch bản khủng hoảng mà thường bay trong bóng tối. Nó có màu trắng tinh với một cục U kỳ lạ trên lưng, và đó là nó mang một biệt danh đặc biệt đáng sợ, máy bay ngày tận thế. Trong tập podcast hôm nay, chúng ta sẽ lật ngược kịch bản. Chúng ta sẽ tìm hiểu về người anh em bí ẩn này trước, chiếc E4 Nightwatch, trước khi so sánh với biểu tượng toàn cầu là Air Force One. Hãy bắt đầu với chiếc máy bay thiết kế cho ngày tồi tệ nhất trong lịch sử nhân loại. Tên chính thức của nó là E4B Nightwatch, hay còn gọi là NAOC, viết tắt của National Airborne Operations Center, trung tâm chỉ huy tác chiến trên không quốc gia. Đây không phải là máy bay chở VIP, đây là một lầu năm góc di động. Nhiệm vụ cốt lõi của E4B là đảm bảo tính liên tục của chính phủ, Committee of Government. Nó được thiết kế để trở thành sở chỉ huy tối cao cho Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân trong trường hợp xảy ra một cuộc chiến tranh hạt nhân toàn diện hoặc một thảm họa quy mô lớn phá hủy toàn bộ trung tâm chỉ huy trên mặt đất, bao gồm cả lầu năm góc. Hãy bước vào bên trong. Nếu Air Force One là một khách sạn 5 sao thì E4B là một trong những tàu khu trục không có sự sang trọng, không gian được tối ưu hóa cho chức năng quân sự. Nó có thể chở một phi hành đoàn khổng lồ trên tới 112 người, bao gồm các nhà phân tích tình báo, chuyên gia liên lạc và các tướng lĩnh cấp cao. Trung tâm của máy bay là phòng họp tác chiến, nơi các quyết định sinh tử được đưa ra. Và sự thật ít biết được về chiếc máy bay này. Đầu tiên, nó chỉ có công nghệ analog. Điểm mấu chốt làm nên sự khác biệt của E4B nằm ở khả năng sống sót của nó. Máy bay này được làm cứng ở mức độ cực cao để chống lại cái xung điện tử EMP, một luồng bức xạ gamma khổng lồ sinh ra từ một vụ nổ hạt nhân có khả năng nướng chín mọi vi mạch điện tử. Đây là lý do tại sao buồng lái của E4B trông cổ lỗ sĩ như một chiếc máy bay Boeing 747 của những thập niên 1980. Nó cố tình sử dụng rất nhiều công nghệ analog như đồng hồ cơ, cần gạt, dây dẫn bọc chì, vi mạch kỹ thuật số hiện đại rất nhanh nhưng mà cực kỳ nhạy cảm với EMP. Công nghệ analog cũ kỹ lại có một khả năng chống chịu tốt hơn nhiều. Về cơ bản, E4B là một pháo đài công nghệ cao được ngụy trang bằng lớp vỏ công nghệ thấp để tồn tại. Và sự thật ít biết số 2, nó có thể liên lạc với tàu ngầm như mọi người. Khả năng liên lạc của E4B là không tưởng. Cục U lớn trên lưng nó là một cái mái vòm chứa anten vệ tinh SHF cho kết nối băng thông rộng với toàn cầu, nhưng vũ khí liên lạc bí mật và quan trọng nhất của nó lại nằm ở cái đuôi cơ. Một cái anten VLF tần số rất thấp. Đây là một sợi dây kim loại được bọc cách điện dài 8 km, tức 5 dặm. Khi cần, sợi dây này sẽ được thả ra từ cái đuôi máy bay và bay lơ lửng ở ngay phía sau. Tại sao lại cần tới nó? Tín hiệu VLF là một loại tín hiệu vô tuyến duy nhất có thể xuyên qua hàng trăm mét dưới biển sâu. Mục đích của anten này để gửi lệnh phóng cuối cùng cho các tàu ngầm tên lửa đạn đạo chiến lược đang ẩn mình dưới đáy đại dương, ngay cả khi mọi phương thức liên lạc khác đã bị cắt đứt. Tóm lại, E4B không được thiết kế cho sự thoải mái, nó được thiết kế cho sự sống sót và duy trì quyền lực chỉ huy quân sự tuyệt đối. Luôn có ít nhất một chiếc E4B trực chiến 24/7, sẵn sàng cất cánh trong vài phút. Như vậy, chúng ta có một pháo đài bay được thiết kế cho ngày tận thế, một trung tâm chỉ huy quân sự lạnh lùng, thực dụng, ưu tiên chức năng hơn mọi thứ khác. Nhưng chính phủ Hoa Kỳ còn vận hành một chiếc Boeing 747 khác, một chiếc gần như đối lập hoàn toàn về mục đích và triết lý thiết kế. Nếu E4B Nightwatch là nắm đấm sắt được giấu kín, thì chiếc máy bay này gọi là một bộ mặt quyền lực của nước Mỹ, là biểu tượng ngoại giao tối thượng. Nó cũng là một trung tâm chỉ huy nhưng là một Nhà Trắng di động, được thiết kế cho hòa bình, ngoại giao và điều hành đất nước hàng ngày. Tất nhiên, chúng ta đang nói về một chiếc máy bay mang biệt danh nổi tiếng nhất trên thế giới, Air Force One. Ngay lập tức chúng ta sẽ thấy sự khác biệt. Đầu tiên, hãy làm rõ Air Force One, hay còn gọi là không lực 1. Nó là một call sign, tức là một danh hiệu, không phải là tên máy bay. Về mặt kỹ thuật, bất cứ máy bay nào mà không quân Mỹ, Hoa Kỳ đang chở tổng thống đều được gọi là Air Force One. Chiếc máy bay chúng ta thấy có tên mã là VC-25A, một phiên bản quân sự hóa cao độ của dòng máy bay Boeing 747-200. Và sự thật ít biết rằng danh hiệu này ra đời từ năm 1953 vì một sự cố an ninh. Khi đó, máy bay chở tổng thống Eisenhower có call sign là Air Force 8610
tình cờ bay vào cùng một không phận với một chuyến bay thương mại của hãng hàng không Eastern Airlines cùng số hiệu 8610. Và để tránh nhầm lẫn chết người có thể dẫn đến va chạm, danh hiệu độc nhất Air Force One đã được tạo ra ngay sau đó. Nhiệm vụ của VC-25A là vận chuyển tổng thống VIP Transport và đảm bảo cho ông ấy có thể điều hành đất nước từ bất cứ đâu trên bên trong. Nó là một thế giới khác hoàn toàn so với E-4B. Nó dài hơn 370 m vuông trong không gian. Nó thực sự là một nhà trắng di động. Nó có văn phòng tổng thống, phòng bầu dục trên không, phòng họp cấp cao, cách âm tuyệt đối, khu vực riêng tư cho đệ nhất gia đình. Và sự thật ít biết nữa là nó có một cái phòng phẫu thuật ở trên máy bay. Mối quan tâm hàng đầu của Air Force One là sức khỏe của tổng thống. Khu vực y tế máy bay không chỉ là để sơ cứu, nó là một phòng phẫu thuật mini, có thể thực hiện các ca mổ khẩn cấp ngay trên không. Máy bay luôn có bác sĩ và đội ngũ y tế đi kèm và luôn mang theo nguồn dự trữ máu thuộc nhóm máu của tổng thống. Về khả năng phòng thủ, VC-25A cũng được trang bị hạng nặng. Nó có hệ thống chống tên lửa tinh vi bao gồm mồi bẫy nhiệt, mồi bẫy radar này và các hệ thống gây nhiễu điện tử tiên tiến như AN, ALQ204, Mantaro. Cũng giống như E-4B, vỏ máy bay được làm bằng rất là cứng để chống lại các xung điện tử EMP. Mặc dù mức độ bảo vệ chi tiết được giữ bí mật, cả hai đều có khả năng tiếp nhiên liệu trên không, cho phép máy bay liên tục nhiều ngày. Và sự thật ít biết nữa là nó có thể tự cung tự cấp. Nghe có vẻ phi lý đúng không mọi người? Nhưng Air Force One được thiết kế để tự cung tự cấp tuyệt đối khi nó hạ cánh ở nước ngoài. Nó có cầu thang riêng ở cửa trước và cửa giữa bụng. Và thậm chí nó có cả máy chất hành lý tích hợp. Lý do để giảm thiểu rủi ro an ninh. Vì ít người tiếp cận máy bay là giảm thiểu rất nhiều rủi ro. Tổng thống sẽ không bao giờ phải sử dụng các cầu thang hay các thiết bị mặt đất không rõ nguồn gốc từ một cái sân bay xa lạ. Vậy hãy đặt hai gã khổng lồ này cạnh nhau nhé. Về nhiệm vụ, E-4B là chỉ huy chiến tranh, một lầu năm góc quân sự sẵn sàng cho kịch bản tận thế. Air Force One vận chuyển tổng thống, một Nhà Trắng, ngoại giao, điều hành trong thời hòa bình và khủng hoảng. Về hành khách, E-4B chở Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, các tướng lĩnh, đội ngũ phân tích quân sự khổng lồ lên tới 112 người. Air Force One chở tổng thống, gia đình, nhân viên cấp cao, mật vụ và báo chí chỉ khoảng 70 đến 80 người. Như vậy chỉ bằng 2/3 so với E-4B thôi. Về công nghệ, E-4B là bền bỉ, cứng hóa, chống EMP tối đa, ưu tiên công nghệ analog và liên lạc VLF để liên lạc với tàu ngầm. Air Force One hiện đại, tiện nghi, bảo mật cao, phòng phẫu thuật nhưng cũng có khả năng chống EMP. Về nhận dạng thì E-4B màu trắng chủ đạo, dải xanh đậm và cục U radar không thể nhầm lẫn đâu. Còn Air Force One màu sơn xanh trắng, màu gọi là màu biểu tượng luôn mọi người. Vậy tại sao E-4B thường bay theo Air Force One khi tổng thống công du? Đây là một phần của học thuyết Community of Government, tính liên tục của chính phủ. Hãy tưởng tượng kịch bản, tổng thống đang tham dự một hội nghị thượng đỉnh ở châu Á. Cùng lúc đó một cuộc tấn công bất ngờ xảy ra nhắm vào Washington DC và các trung tâm chỉ huy khác. Nếu Air Force One cùng với tổng thống bị tấn công hoặc mất liên lạc, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, người nắm trong chuỗi kế vị này thì đang ở trên chiếc E-4B gần đó, sẽ ngay lập tức nắm quyền chỉ huy quân đội và một số sở chỉ huy an toàn trên không. Và sự thật ít biết nữa là hai đơn vị này là khác nhau nha. Hai máy bay này được vận hành bởi hai đơn vị không quân hoàn toàn khác nhau, không chung một cái nào cả. Air Force One VC-25A thuộc phi đoàn 83 Aircliff Wing, đóng ở căn cứ Andrews, chuyên là vận chuyển VIP. E-4B thuộc nhóm chỉ huy kiểm soát 595 ở căn cứ Offroot, chuyên tác chiến hạt nhân. Nói một cách đơn giản, Air Force One là biểu tượng ngoại giao, còn E-4B là chính sách bảo hiểm cuối cùng cho nước Hoa Mỹ. Tóm lại, dù cùng chia sẻ khung thân Boeing 747, E-4B và Air Force One là hai thái cực. E-4B được chế tạo để chỉ huy thế giới khi bị đất nước không còn nữa. Air Force One được chế tạo để đưa tổng thống đến với thế giới. Một chiếc máy bay là hiện thân cho sự chuẩn bị tàn khốc của chiến tranh tổng lực, còn chiếc còn lại là biểu tượng quyền lực mềm và sự hy vọng. Cả hai dòng máy bay này đều đã cũ. Dòng VC-25A Air Force One đang được thay thế dần bằng VC-25B dựa trên thân máy bay Boeing 7478 mới hơn. Còn E-4B cũng đang được tìm kiếm máy bay thay thế trong dự án gọi là SAOC, Trung tâm Chỉ huy Tác chiến trên không có thể sống sót. Bạn ấn tượng hơn với chiếc máy bay nào? Có thể câu hỏi nào khác về hai cái pháo đài bay này không? Hãy để lại bình luận cho chúng tôi biết với nha.
Cảm ơn bạn đã lắng nghe podcast của mình và hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo. Bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.